Hello mọi người, hôm nay mời mọi người vào bếp cùng với mình để làm món bún riêu cua Đắk Lắk nha. Đắk Lắk là quê hương thứ hai của mình và món bún riêu ở đây thì có nhiều điểm khác biệt so với các nơi khác lắm nha. Vậy bún riêu cua Đắk Lắk có gì khác biệt? Có khác gì so với bún riêu Sài Gòn hay bún riêu miền Tây không? Thì mọi người nhớ xem hết video để biết nha. Đã là bún riêu cua thì chắc chắn là không thể thiếu cua rồi đúng không nè? Sáng nay mình đi chợ mua cua đồng và tiện thể nhờ chú bán cua sơ chế, xay và lấy gạch sẵn giúp mình luôn nha, cho đỡ mất thời gian. Đưa cua ra ngoài cô đấy. Bảy nặng ba đấy. Đưa nổi đây. Và món bún riêu của mình hôm nay sẽ có thêm giò heo nữa nha mọi người. Giò heo này thì mình đã sơ chế sạch sẽ từ trước rồi. Bây giờ mình sẽ trụng sơ qua nước sôi để khử mùi hôi và loại bỏ tạp chất. Sau đó mình mang đi rửa sạch lại một lần nước nữa cho sạch hoàn toàn, rồi mình mới mang đi hầm nha. Giò heo sau khi đã trụng và rửa sạch sẽ thì bây giờ mình sẽ cho vô nồi hầm cùng với một chút muối, một củ hành tây và vài củ hành tím đập dập để tạo độ ngọt và làm cho nước dùng mình được thơm hơn nha. Trong lúc chờ giò heo đang hầm thì mình sẽ quay ra để lọc phần cua nha mọi người. Sau khi lọc phần cua xong, mình sẽ bắc lên bếp và nấu với lửa vừa thôi nha. Khi nấu thì mọi người để ý là phần riêu cua bắt đầu nổi lên thì mình sẽ dùng một cái muỗng và đẩy nhẹ nhẹ từ dưới lên. Làm như vậy thì riêu cua sẽ nổi lên đều và không bị dính dưới đáy nồi nè. Khi thấy phần riêu cua đã nổi hết lên và đóng thành cục lại thì mình sẽ vớt cái phần riêu này ra để trong một cái rây để loại bỏ bớt nước. Phần riêu này xíu nữa mình sẽ mang đi trộn chung với thịt xay để làm riêu ha. Còn phần nước cua này thì mình sẽ đổ chung vô với nồi giò heo nha. Làm như vậy thì nước dùng sẽ có vị ngọt từ cua nè. Bây giờ thì mình sẽ quay ra làm phần riêu cua nha. Và nguyên liệu rất đặc trưng cho món riêu cua Đắk Lắk chính là con tép này nè mọi người. Ở chỗ mình thì gọi là con tép, có nơi thì gọi là con ruốc, nhưng cũng có nơi thì gọi là con mòi biển. Không biết chỗ mọi người gọi là con gì ha? Comment cho mình biết với nha. Hôm nay thì mình sẽ dùng khoảng 100g tép khô cho 1 kg thịt xay. Trước tiên thì mình sẽ ngâm tép trong nước vài phút cho nó mềm nè, rồi rửa sạch lại và vắt bớt nước. Sau đó mình mang đi xay nhuyễn và cuối cùng là mình sẽ trộn chung vào với phần thịt xay nha. Và để phần riêu được ngon và béo hơn thì mình nên chọn thịt xay có khoảng 30 hoặc 40% là mỡ nha.
Ở Đắk Lắk quê mình đó, khi làm riêu thì người ta sẽ thường chọn trứng vịt thay cho trứng gà nha. Vì trứng vịt sẽ béo hơn, dẻo hơn và có độ kết dính tốt hơn. Giờ thì mình sẽ nêm nếm phần riêu cua nha mọi người. Mình chỉ dùng gia vị cơ bản thôi nè. Một chút muối, một chút tiêu. Nếu ai ăn được bột ngọt thì mình cho thêm một chút nè. Còn không thì thôi mình bỏ qua ha. Và đặc biệt không thể thiếu là 2 thìa cà phê mắm tôm nha, để tạo ra cái mùi đặc trưng của riêu cua nè. Mình có cho thêm 1 thìa cà phê bột màu điều để cho phần riêu của mình được đẹp hơn. Trước khi hấp hay là nấu hết phần riêu cua này thì mọi người nên nặn thử khoảng 1-2 viên nhỏ nha, rồi nấu chín để nếm lại coi cái gia vị đã vừa miệng chưa nha. Đến đây thì có 2 cách để nấu phần riêu này nha mọi người. Cách thứ nhất là mình sẽ nặn thành từng viên vừa ăn rồi thả trực tiếp vào nồi nước lèo. Cách thứ hai là mình sẽ mang phần riêu này đi hấp chín rồi ăn đến đâu thì sẽ cắt đến đó. Cách nào cũng được hết á, tùy theo sở thích của mọi người nha. Còn nhà mình thì có máy hấp nên mình sẽ mang đi hấp luôn cho tiện nè. Trong lúc đợi phần riêu cua hấp thì mình đi chiên đậu hũ nha mọi người. Ngày xưa lúc mình còn nhỏ xíu, ở Đắk Lắk thì món bún riêu không hề có đậu hũ nha. Hồi đó đơn giản lắm, chỉ có bún và riêu thôi. Sau này thì người ăn muốn nhiều topping hơn và người bán thì muốn tô bún riêu của mình nhìn đầy đặn và hấp dẫn hơn. Thế là mới bắt đầu thêm đậu hũ chiên vào sau này. Đậu hũ đã chiên vàng ươm rồi thì mình sẽ bỏ vô nồi nước dùng luôn nha. Trước khi bỏ vào thì mình đã vớt hết hành tây và hành tím ra rồi nè. Mình tận dụng luôn cái chảo chiên đậu hồi nãy để phi hành tím nha. Mình cho thêm vào đây 1 thìa cà phê bột màu điều. Sau đó cho phần gạch cua vào, xào lên cho thật là thơm. Rồi mình thêm cà chua vào xào sơ. Sau đó trút hết phần này vô nồi nước dùng. Và cuối cùng là mình sẽ nêm nếm lại nồi nước dùng cho vừa khẩu vị với gia đình nhà mình nha. Kể cho mọi người một chuyện vui nè. Mình có một nhóm chat toàn là bạn cũ với nhau. Khi mình hỏi có nên nêm mắm tôm vào nồi nước dùng không, có đứa thì bảo không nha, mắm tôm sẽ làm nồi nước dùng bị nồng lắm. Có đứa thì lại bảo phải bỏ một chút chứ, không có mắm tôm thì làm sao mà ra cái mùi đặc trưng của bún riêu được. Mọi người thấy không, cùng lớn lên ở Đắk Lắk, cùng một xóm nhỏ với nhau thôi, nhưng có người thì bảo có người thì lại bảo không. Còn với mình thì không có đúng hay sai đâu, chỉ có đơn giản là thích hay không thích mà thôi. Vì mỗi người một khẩu vị, mỗi nhà một cách nêm nếm mà, đúng không? Lúc này thì mình đang hái mấy cọng rau thơm mà mình trồng được ngoài ban công nè. Và người Đắk Lắk mình thì không ăn bún riêu với rau muống bào như người Sài Gòn đâu nha, mà sẽ ăn cùng với bắp cải bào mỏng nè và xà lách cắt sợi mỏng nữa. Bắp cải được bào mỏng nè, xà lách được cắt sợi nhỏ nè, rồi mình cho thêm một chút rau thơm hỗn hợp nữa, trộn đều lên với nhau là thành ra một đĩa rau ăn kèm đặc trưng của người Đắk Lắk rồi nè. Quay lại phần riêu cua hấp nè, mình sẽ dùng cây tăm hoặc là cây đũa đâm thử vào giữa cục riêu nha. Nếu thấy que khô, không bị dính thịt là riêu đã chín rồi đó mọi người. Riêu mới lấy ra thì mọi người nhớ để yên khoảng 15-20 phút nha, để cục riêu có thời gian định hình lại cho chắc nè. Như vậy khi cắt ra thì riêu sẽ không bị bể, nhìn sẽ đẹp mắt hơn rất là nhiều. Và đến đây thì nồi bún riêu Đắk Lắk của mình cũng đã xong rồi nè.
Giờ thì chỉ cần sắp xếp topping lên cho đẹp mắt, rồi chan nước dùng nóng hổi vô, thêm ít rau sống đặc trưng là có thể thưởng thức rồi nè. Và món bún riêu này sẽ ngon hơn khi đi kèm cùng với một chút mắm tôm và một miếng chanh. Mọi người thấy món bún riêu cua Đắk Lắk này như thế nào? Comment cho mình biết với nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Nhớ xem những show mới và trước đây trên kênh Mẹ Trẻ, Bố Già.